Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn fix một cái lỗi của cái lọc treo HBL này nha. Các bạn xem nguyên nhân của nó này như sau nha. Các bạn để mình cắm điện nhé. Các bạn xem nhé. Này, nó kêu rất là to nhé. Kêu to này thì một phần là nó bị cái lượng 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 khí mình lấy nước ra này, cái đầu ao ra này quá lớn nhá. Các bạn chú ý nhé. Khi mình chỉnh cái này phần này này, cái phần núm này mình giờ lấy cái phần nước này nhá, nhiều quá nhá, nhiều quá chạy trong một thời gian dài là nó sẽ bị e khí nhá. Mình mồi một thời gian là mình sẽ bị e khí nhá. Đây mình sẽ vặn ra mình mồi nhá. Các bạn vặn đây, mình sẽ quay đây cho các bạn vặn ra nhé. Này các bạn vặn này, vặn vặn theo chiều kim đồng hồ này. Đấy. Thì nó sẽ ra nhé. Đấy. Thì mình sẽ tháo ra mình mồi được nhé. Đây. Đó, mình sẽ mồi nước vào cho bạn xem nhé. Mình sẽ mồi nước này. Mồi này thì mình sẽ mồi cho nước đầy cái ống này nhá. Đó. Nó sẽ hơi bị sồi nước lên. Và cái hiện tượng kêu này nhá, kêu này rằng là do cái lượng nước ấy, lượng nước nó bị bơm hết ra ngoài nhá. Mình vặn thì mình vặn vào theo chiều kim ngược kim đồng hồ nhá. Đây mình sẽ cắm điện này, cắm điện cho bạn xem nhá. Đó, và phần nước nó đã lấy ra này. Đây nha, các bạn nhìn nhá. Đó, cái phần nước này các bạn nhìn này. Để mình sẽ quay gần để các bạn xem nhé. Đó, nó đã hết kêu rồi. Mồi này thì sau một thời gian nhé, vì cái lượng nước này các bạn lấy nhiều ra này. Đấy, các bạn lấy nhiều liều nước nó sẽ phun mạnh ra nhé, phun mạnh ra mà cái đầu in kìa nó cấp nước không đủ nhá, thì nó sẽ sinh ra cái hiện tượng e khí nhé. Thì mình điều chỉnh cái lượng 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 ra nhé. Thì mình đây là như này là như này là mình lấy tất cả ra nhé, bơm bao nhiêu mình ra nhé, thì mình lấy một lửa đây. Đó, mình điều chỉnh lượng lượng ao này, lượng phần ao này vừa phải nhé, vừa phải thì cái lượng lượng bơm ra nó lượng lấy ra. Các bạn nhìn ở đây này, nhìn là cái đầu này. Đấy, các bạn cái phần đầu này, phần đầu này nha, các bạn nhìn này, nó sẽ cái lượng khí nó thoát ra, nó không có lượng khí thoát ra nhé, để nó cân đối giữa cái đầu nước nó vào ấy và đầu ra này, đầu ra này.
để mình đánh cái này, nó đánh cái mặt nước này nó sẽ không có bị váng nhé. Nước ra mình sẽ điều tiết được cái này. Đây các bạn lấy nhiều, càng nhiều ra thì cái bơm nó sẽ nhanh bị khí nhé. Khi cái mặt nước này, nó bị thấp xuống này, nhất là vào mùa đông nhá. Mùa đông thì cái mặt nước này so với cái nọc treo của mình ấy, nó sẽ nhanh bốc hơi nước hơn, nên là mình sẽ lấy một cái lượng nước mình phần ao ấy, mình lấy vừa phải thôi, nên là mình lấy hết cỡ này. Các bạn lấy một nửa nhé, lấy một nửa thôi để dùng xong một thời gian dài ấy, thì nó sẽ không bị tiếng kêu to nhé. Còn nếu mà kêu to nhé, kêu to thì mình sẽ tháo cái phần lọc ra, mình vệ sinh lại. Cái phần ở chỗ bơm nhé. Vệ sinh lại bơm và lắp cái gioăng nhé. Kiểm tra gioăng xem nó có bị bẩn không, bị xẹp không nhá. Nếu mà bị xẹp nhá thì các bạn có thể quấn thêm một chút mà băng tan nhá, hoặc là đệm các bạn ra cái cửa hàng chuyên vật tư cho điện lạnh ấy, nó có cái bông, có cái phần bảo ôn đấy, cái phần các bạn hỏi dây bảo ôn đấy, thì là họ sẽ bán cho cái đấy, mình về mình cắt, mình đệm vào cái phần gioăng nhá, thì nó đảm bảo nó sẽ ok nhá. Một số nó bị mòn nhá, trong quá trình dùng lâu nhá, dùng lâu thì cái phần bánh cái phần trục nhá, cái phần trục sứ nó bị mòn nhá. Trục sứ bị mòn thì mình đệm làm sao cho nó cân, hoặc là các bạn có thể tìm mua nhé. Còn cái hiện tượng như ban đầu mình kêu là chạy trong một thời gian dài, mình lấy cái lượng nước này, mình mở nước to như này nhá, các bạn nhìn này, mở to như này thì sau một thời gian dài nước nó không cấp đủ, nó sẽ bị khí dần dần là nó sẽ bị kêu. Và hiện tượng kêu này là hiện tượng nước nó không ra này, nên là sẽ bị kêu. Nên các bạn thường là các bạn lấy cái phần ao này nó nhiều quá là nó bị kêu nhá. Đây là mình vặn hết, là mình chỉ lấy một phần này, nhưng một phần này thì mình hãm nhiều quá nhé, hãm nhiều quá sinh ra là cái bơm của mình nó bị gỉ nhá, là cũng hại bơm nhá. Nên là các bạn lấy vừa phải này, mình thì mình hay lấy một nửa này. Đấy, một nửa như này vừa phải cân đối. Nếu các bạn biết những cái bơm của nhà ấy, bơm mà mình dùng trong các hệ thống như là kiểu bơm trọ hồi nhé, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái lúm xoáy này ở cái trọ hồi nhé. Hệ thống bơm trọ hồi ấy, thì cái thường là sẽ dùng ở cái góc mà này nhá. Các bạn nhìn, các bạn chú ý, các bạn thấy cái trọ hồi là nó có một cái lúm xoay để mình căn chỉnh giữa lực hút và lực đẩy nhá. Lực hút và cái lực cái hồi lại để mình bơm lên đấy, là chính là cái núm này này. Là mình sẽ cân đối cái phần núm xoay này làm sao cho nó hợp lý, để cái phần nước này, nước ra này và cái phần nước vào nó cân đối, thì nó sẽ không bị khí. Cái phần này nó có lượng khí ở đây này, nó sẽ đầy dần đầy dần, là nước nó phần ao ra nó sẽ càng ngày càng nhiều khí nhá. Mình lấy nhiều quá, mình lấy hết ra thì cái lượng khí bắt đầu nó sẽ
đầy đầy dần ở cái ống này, và nó sinh ra cái dần dần nó sẽ làm cái phần ao này nhá, phần ao nó bị khí nhá, nên là mình lấy cái căn chỉnh cái này nó vừa phải. Nếu các bạn nào là làm điện cơ ấy, các bạn nào làm sửa chữa máy bơm ấy, thì các bạn rất quen thuộc cái phần chỉnh trọ hồi này, chỉnh cái phần ở phần trọ hồi, chỉnh cái phần hồi nước ở cái bơm, ở cái bơm đĩa nhá, cái bơm đĩa mà mình gọi là bơm trọ hồi ấy. Cái khoan giếng, như cái giếng rất là sâu nhá, sâu thì họ sẽ lắp cái hệ thống trọ hồi, và nó có một cái phần van chỉnh này, chỉnh cái lượng hồi lên, trọ hồi cái phần hồi nước bơm, phần bơm xuống giếng và phần hút lên nhá, cân đối nhá. Cái phần này nó sẽ cân đối, nó chỉnh cái lực lực phần nước mình sẽ bóp ra ở cái đầu vòi để mình sẽ chỉnh cái van đấy, mình chỉnh cái lượng hồi lên và lượng đẩy nước lên, lượng nước bơm xuống giếng đấy, người ta gọi là trọ hồi đấy, bơm hồi này, bơm muốn nó vừa bơm xuống dưới mà nó hồi một phần nước xuống giếng, và một phần nó sẽ bơm lên trên, là cái phần nó có cái van một cái góc như này. Các bạn nhìn thì các bạn nào mà nhìn thấy bơm trọ hồi, các bạn nhìn thấy đâu các bạn thấy ngay, nên cái phần này cũng thế, nó hoạt động tương tự như vậy nhá. Nên là phần này mình lấy nhiều là sẽ bị dần dần sẽ bị khí nhá, khí nó ở đây mà ra nhá. Nên là cái phần thuộc vốn mình làm nghề nó mình suy luận ra thôi, còn có phần nào mà không đúng nhá, các bạn nào mà chuyên thủy sinh thì các bạn bổ sung cho mình nhá, để mình nâng cao cái khả năng xử lý ở cái phần nuôi tép cảnh này nhé. Còn cái hiện tượng mà kêu nhá, kêu thì các bạn vệ sinh lại sạch sẽ cái phần bơm nhá. Cái phần bơm là mình vệ sinh, tháo ra mình vệ sinh thật là sạch sẽ, nó sẽ ok thôi. Đây, các bạn, đây là phần này của mình đã test thử, mình đã chỉnh nó cái mức lấy nước, lấy cái phần ao này nó ra, bơm ra nhiều này, để nó lâu nó có hiện tượng khi cái nước này nó thấp xuống này, thấp xuống là nó sẽ sinh ra khí nhá. Đây, nên cái phần này này, các bạn cắm nó, cái phần này nó chìm dưới mặt nước nhá, nó nổi trên mặt nước hoặc thấp lên là nó sẽ ảnh hưởng đến cái lượng nước nhá, lượng cái khí này vào này sẽ gây ra này. Rồi các bạn nào mà có nguyên nhân nào hay thì bổ sung thêm cho mình nhá, ở dưới video này nhá. Hy vọng là nó sẽ giúp ích cho các bạn. Các bạn có mồi nước, các bạn xử lý được cái tiếng kêu này, xử lý được cái lỗi trên cái lọc X dòng HBL này nhá. Còn đây là cái bể tép của mình này. Công việc của bạn hay là đợt vừa rồi là nó sinh ra mọc rất là nhiều rêu này. Ở đây là những cái con cạn mún này, mình thả một con mún cái này, hai con mún, một con mún kim sa và một con mún nửa ở đây để nó xử lý cái bọn muỗi nhá. Bọn muỗi nó hay bay vào đây, nó để trứng, nó có lòng cái con muỗi đây là bọn này, cá này nó sẽ xử lý nhé. Mấy cả những cái con sán nhỏ trắng nhé, mình nuôi bọn này là không thấy cái hiện tượng gì, mà nó cũng không mún này nó cũng lành nhá, nó không đớp cái bọn tép này của mình đâu. Tép của mình tép này, Bull Mary này, bạn nhìn này, những con Bull Mary nhá, những con Bull Mary rất là
đỏ luôn. Cái đèn này của mình thì nó ờ, bị ám màu vàng nên là cái tép của mình nhìn nó cũng không được đỏ lắm. Nhưng các bọn mình nhìn được thực tế là các bọn Bulmeri của mình ở đây rất là đỏ nha. Cái đèn này của mình nó cũng đang bị hiện tượng, nó đang bị hỏng rồi, nó bị hỏng một số led rồi, mình cũng chưa có thời gian mình xử lý. Nhưng bọn mún này nó rất là lành nhá, mình để ý là nó cũng không xử lý những con tép con đâu. Đây, các bạn thấy video mà có hữu ích thì các bạn cho mình một like nhé. Các bạn có mẹo gì hay để hơn thì có thể comment chỉ dẫn cho mình nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình nhé.